Ban này bông bó là Triền trên một máy ông hồn Thủy á Thủy chắc bị ba Ở đây làm cả mười không lưới Này sẽ Thủy á Không khớ mấy sập tàu Một máy ông hồn Triền trên Nói Trên klon trên này Chúng muốn đáy Chúng muốn Chẳng nhớ muốn đáy Hành Chị Thủy Có lẽ Thủy sẽ giỡn Thêm chân Một máy Trăng trắng một con dâm cầm là nó nghe cho mơ về Sao tôi có ra ná 300 Tam đàn ở ví dụ Trong tròn thàn thích